những lời chúc phúc thầy cô trường thọ mãi mãi. Chúng em xin ghi nhớ ngày hôm nay, ngày 5 tháng 11, niềm vui của gia đình, đại gia đình của gia nghĩa tử dấu yêu. Chúng em yêu và nhớ mãi thầy cô của chúng em. Xin cảm ơn các thầy cô và tất cả các quý nhân của em thật nhiều. Xin cảm ơn.